Tôi im lặng nhìn tất cả chứ thật ra sắc nhịn cười không nổi. Cô ta nghĩ ai cũng là kẻ ngốc hay sao? Hào môn đâu phải một cái danh để cho cô ta sai như trong chóng. Đúng thật là nực cười. Ngay lúc đó một chàng trai cao ráo đẹp trai bước vào cùng lúc ba mẹ cũng bước xuống. Thị Nhi đấy à, cháu về sao không nói một tiếng gì và Dượng ra đón cháu? Không cần đâu à, cháu chỉ tiện đường qua thăm gì và Dượng sẵn tiện đưa Ngọc Ý đi chơi. Chỉ vài lời đơn giản ba mẹ tôi hiểu ý nhìn nhau. Hai đứa cứ đi chơi đi, mẹ và ba đi đến công ty một lát. Nếu có gì thì gọi cho mẹ nhé Ngọc Ý. Nói xong họ quay người bước ra khỏi nhà, lên xe hoàn toàn biến mất khỏi tầm mắt tôi. Căn biệt thự rộng lớn giờ đây chỉ còn tôi và Cố Thị, người giúp việc đã đi hết. Sao thế Ngọc Ý, lâu quá quên anh rồi à? Nhớ hồi nhỏ em như cái đuôi cứ đi theo sau anh ấy. Giờ lớn rồi thì không quan tâm đến anh nữa đúng không? Anh cười cợt xoa đầu tôi như ngày còn bé. Nào đi thôi, em cứ ở trong đóng bài tập đó, sớm muộn gì cũng ngủ. Tôi tức giận nhìn anh, sao anh cứ coi em như con nít ấy, em đã lớn rồi mà. Anh vừa nói vừa đưa tay búng trán tôi một cái đau điếng. Vì sao? Vì anh là anh của em đấy, đồ ngốc ạ. Tôi vừa tức giận vừa đi theo anh lên xe đi chơi, còn người trong phòng tối đang la hét kia thì không có ai nhớ.